đánh cho biết rằng nước Nam anh hùng là có chủ. Xin chào tất cả các quý vị và khán giả. Tại nơi đây, trong lịch sử của Việt Nam mình đã xảy ra một cuộc chiến. Đây tính là bãi chiến trường ác liệt nhất vào ngày mùng 5 Tết năm 1789, diễn ra vào thế kỷ thứ 18. Mình sẽ kể cho các bạn nghe về cái trận chiến chỉ diễn ra trong vài tiếng đồng hồ nhưng đã làm thay đổi lịch sử cả dân tộc Việt Nam mình. Cuối thế kỷ thứ 18, nhà Thanh đưa 29 vạn quân Thanh sang xâm lược nước ta với âm mưu đưa vua Lê Chiêu Thống trở lại ngai vàng. Trước tình thế nguy cấp, Nguyễn Huệ lên ngôi hoàng đế lấy hiệu là Quang Trung, rồi dẫn quân bắc tiến. Chỉ trong 5 ngày, mùng 5 Tết Kỷ Dậu năm 1789, tại Đống Đa, Hà Nội ngày nay, ông chỉ huy quân Tây Sơn đánh tan đại quân Thanh. Tướng giặc Sầm Nghi Đống thắt cổ chết, Tôn Sĩ Nghị tháo chạy về nước. Chiến thắng này đã đi vào lịch sử như một bản hùng ca rực rỡ. Cái lịch sử ở Gò Đống Đa này có lâu chưa cô nhỉ? Lâu rồi gì đây là cái mô đất rồi là tán là người chết. Nó bảo là Gò Đống Đa xưa bãi chiến trường mà này. Xưa là bãi chiến trường. Chôn bao nhiêu là xác xương hết ở trên gò này mà đi. Không biết là cái xương ở đây nó tầm khoảng bao nhiêu bộ nhỉ cô nhỉ? Nhiều, hàng ngàn ngày xưa cơ mà. Hàng ngàn bộ cơ. Nhiều lắm. Em chôn hết đây, ở bên kia đường nó còn bao nhiêu là ngôi mộ, bao nhiêu là cái ấy hồi cốt ấy. Ở bên kia hài cốt, ở bên kia xong rồi còn chuyển đi bao nhiêu đi lên trên mạn trên. Chuyển đến đâu cô nhỉ? Trên Bắc Đà lâu. Chuyển đi chứ người ta đã nói là ngày xưa là Gò Đống Đa xưa bãi chiến trường giặc Bắc. Công viên Gò Đống Đa được xây dựng năm 1889, đúng dịp 200 năm chiến thắng. Đây là gò chính, người dân gọi là gò sắc giặc, tương truyền được đắp từ thi thể quân Thanh. Phía bên kia là đền thờ vua Quang Trung. Còn trong nhà trưng bày là nơi lưu giữ nhiều tư liệu quý. Một dân tộc muốn đi xa, cần nhớ cội nguồn. Trận chiến Đống Đa là minh chứng cho trí tuệ, lòng dũng cảm và khát vọng độc lập của người Việt. Vua Quang Trung không chỉ là danh tướng, mà là người đã gắn kết Bắc Trung Nam thành một khối thống nhất. Có thể thấy rất là hùng dũng. Trước gò đất này có một cái cổng tam quan này mọi người. Cổng này theo lịch sử là có hơn 100 năm rồi. Cổng này cao tầm khoảng 5 mét, có 2 lầu gác phía. Đây chính là gò Đống Đa này mọi người. Cái gò rất là cao. Bên trên gò có các cái cây, có cả cây cổ thụ to khoảng hơn 100 năm. Đây chính là bậc thang lên trên đồi gò. Bậc thang được lát bằng đá.
Đây là đỉnh Gò. Trên đỉnh Gò thì có rất là nhiều cỏ. Chưa có ai làm cỏ cả. Các cây cối mọc lên xung quanh rất là nhiều. Xin các cụ cho con đi qua cái gò này. Trên gò có một cái bia đá. Đánh cho sử chi Nam Quốc anh hùng, chi hữu chủ Quang Trung. Đánh cho biết rằng nước Nam anh hùng là có chủ. Khi đứng giữa không gian yên bình này, thật khó tin nơi đây chính là tiếng gươm giáo, tiếng hò reo, tiếng kêu gào giữa trận chiến sinh tử. Nhưng cũng chính tại nơi đây, lòng quả cảm của người Việt đã lên tiếng. Quang Trung không chỉ đánh một trận, ông đánh tan cả ý chí xâm lược của kẻ thù. Có lẽ vì thế mà mỗi dịp Tết đến, người Hà Nội lại ghé Gò Đống Đa, không chỉ để dạo chơi, mà còn để tưởng nhớ một ngày Tết rất khác. Một cái Tết mà toàn dân, toàn quân đã cùng nhau giữ lại mùa xuân cho dân tộc. So với mặt đất, từ dưới mặt đất lên trên đến đỉnh Gò phải tầm 20 mét. Đây chính là đỉnh Gò đây. Ok, mọi người đi với mình tiếp theo đến tượng đài Quang Trung, nơi vinh danh công lao to lớn của anh hùng áo vải Nguyễn Huệ Quang Trung. Trước mặt các bạn đây là bức tượng của vua Quang Trung Nguyễn Huệ. Bức tượng này thì cao gần 14 mét. Đằng sau bức tượng là một nhà thờ được dựng lên để thờ vua Quang Trung. Tay cầm kiếm, bước chân rất là chắc, đạp đất đội trời. Theo như mình thấy, nhìn cái góc nghiêng này, vua Quang Trung Nguyễn Huệ thì cảm thấy rất là uy nghi và uy dũng. Chỉ có trong 5 ngày thôi mà ông cùng với quân Tây Sơn đi bộ từ Huế ra đánh đến tận Thăng Long, đánh tan các cái cứ điểm của giặc để tiến vào trong Thăng Long. Đây là một người anh hùng rất là hùng dũng và có công với đất nước. Hy vọng chuyến hành trình nhỏ hôm nay sẽ mang lại cho bạn một góc nhìn về lịch sử Việt Nam. Nếu các bạn thấy video hay, các bạn có thể chia sẻ, like hoặc để lại bình luận cảm nhận cho mình. Cảm ơn các bạn đã đồng hành cùng mình.